Trung Quốc có bao nhiêu hệ thống thần thoại? Nhiều câu chuyện các bạn đã từng đọc qua, thường chỉ nhớ được một vài nhân vật và sự kiện cơ bản. Còn đối với những nhân vật phức tạp hơn, có thể bạn xem xong nhưng vẫn không thể nhớ được họ là ai. Từ các bộ phim đến từ các tác phẩm văn học và câu chuyện lưu truyền trong dân gian. Video này mình sẽ tóm tắt và hệ thống lại giúp các bạn dễ hiểu hơn về hệ thống thần thoại Trung Quốc, được chia làm 3 giai đoạn chính theo cột mốc thời gian. Hệ thống thần thoại đầu tiên là về các vị thần thượng cổ khai thiên lập địa, bắt đầu từ bàn cổ, được gọi là thần thoại thượng cổ. Thời gian được xếp vào trước thời nhà Tần. Những câu chuyện chủ đạo gồm có bàn cổ khai thiên, nữ oa vá trời. Ngoài ra còn có tam hoàng ngũ đế cũng thuộc vào thời kỳ này. Sau khi bàn cổ chết, trời đất lại sinh ra một vị đại thần vô thượng được gọi là Hạo Thiên Thượng Đế, hay còn được gọi là Thiên Đế Thái Nhất. Sau đó tạo ra các bộ lạc thượng cổ khai mở văn minh nhân loại gồm Phục Hy, Nữ Oa, Thần Nông, Hữu Xảo, Toại Nhân. Họ đã dạy cho con người tiền sử biết sinh tồn như cách lấy gỗ, dùng lửa, chế thuốc, lợp nhà, xây dựng nên những bộ lạc đầu tiên từ thời Nguyên Thủy. Điểm mấu chốt trong hệ thống thần thoại này là người và thần cùng chung sống. Dưới mặt đất không chỉ có con người mà còn có các vị chư thần. Ví dụ như Phục Hy trong thần thoại thượng cổ chính là nhân hoàng, hay là Thanh Đế trong Ngũ Phương Thiên Đế cai quản mùa xuân. Hiên Viên Hoàng Đế là nhân hoàng, sau khi hoàn thành sứ mệnh liền cưỡi rồng về trời. Ngoài ra, thần thoại thượng cổ còn có một đặc điểm khác, đó là sự sùng bái tự nhiên. Bầu trời, sông núi, cây cối đều có linh hồn được người cổ đại tôn sùng. Ví dụ sự sùng bái đối với bầu trời sinh ra nhân vật Đông Hoàng Thái Nhất, sùng bái nước lửa sinh ra thủy thần Cung Công, hỏa thần Trúc Dung. Tóm lại, thần thoại thượng cổ và thế giới đều có chung một nguyên lý là đều bắt đầu từ thần thoại khai thiên đến thần thoại tạo ra loài người, thần thoại về trị thủy và các thần thoại về sùng bái tự nhiên của con người. Thần tộc đã lãnh đạo con người khai mở nền văn minh của nhân loại. Hệ thống thứ hai là thần thoại theo đạo giáo. Đây là hệ thống khá quen thuộc đối với nhiều người. Mốc thời gian được xếp vào giai đoạn sau thời nhà Tấn, chuẩn bị vào thời Đông Hán. Trương Đạo Lăng sáng lập ra Thiên Sư Đạo. Đạo giáo bắt đầu truyền bá khắp Trung Quốc với một loạt các vị thần tiên chính thức có tên trong lịch sử thần thoại Trung Quốc. Chúng ta đều biết bất kỳ sự phát triển của nền văn minh nào cũng sẽ phải có quá trình không ngừng sửa đổi, học hỏi và sáng tạo. Thần thoại theo đạo giáo cũng không ngoại lệ. Trong quá trình xây dựng hệ thống thần tiên, đạo giáo đã chỉnh sửa lại thần thoại thượng cổ. Trong phiên bản đạo giáo, bàn cổ là hóa thân của Nguyên Thủy Thiên Tôn, nữ hoa trở thành vị thần của mặt đất, còn được biết đến với cái tên gọi Hậu Thổ Nương Nương. Đông Hoàng Thái Nhất hóa thân thành Đông Cực Thanh Hoa Đại Đế Thái Nhất cứu khổ Thiên Tôn. Còn vị thần thống lĩnh các vị thần thời thượng cổ, Hạo Thiên Thượng Đế, được hóa thành Ngọc Hoàng Đại Đế. Có một điểm khác biệt trong thần thoại theo đạo giáo là không chỉ có một vị thần nắm giữ ở ngôi vị cao nhất mà có đến 3 vị, lần lượt là Nguyên Thủy Thiên Tôn, Linh Bảo Thiên Tôn và Đạo Đức Thiên Tôn. Xếp phía dưới là Ngọc Đế và Tứ Ngự. Đoạn trên có nhắc đến nữ oa, Đông Hoàng Thái Nhất sau khi biến hóa thuộc Hàn Tứ Ngự. Tiếp theo là Ngũ Lão và Cửu Diệu, các vị tinh tú và Sơn Hà Xã Tắc cùng chúng tiên địa phủ. Chúng ta vẫn thường nghe đến Lão Quân, Thổ Địa, Thần Sông, Diêm Vương cũng thuộc hệ thần thoại theo đạo giáo. Sự ảnh hưởng của đạo giáo trong văn hóa truyền thống của Trung Quốc có thể nói là độc nhất vô nhị, cho đến cả các triều đại sau thời nhà Tần Hán vẫn tiếp tục biến hóa và phát triển khác nhau, có tầm ảnh hưởng sâu rộng đến hệ thống thần thoại Trung Quốc. Thứ ba là thần thoại trong các tác phẩm văn học. Tác phẩm văn học có đề cập đến các vị thần tiên nhiều nhất trong thần thoại Trung Quốc là Tây Du Ký, Phong Thần Diễn Nghĩa và Liêu Trai. Mặc dù những nhân vật trong tiểu thuyết không phải là hóa thân của các vị thần thượng cổ mà người Nguyên Thủy sùng bái, cũng không phải là sách chính thống về tôn giáo, nhưng sự lưu truyền và phổ biến của tiểu thuyết lại được rất nhiều người dân yêu thích. Chưa nhắc đến Hỗn Côn Lão Tổ, Khương Tử Nha, Thân Công Báo là những cái tên quen thuộc mà các bạn đã đọc truyện hoặc xem phim. Chỉ nguyên cái tên Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không đã trở thành nhân vật yêu thích mà đến đứa trẻ nào cũng biết. Ngoài các tiểu thuyết có từ thời xa xưa, còn có các thể loại kiếm hiệp tu tiên hiện đại như Thục Sơn Kỳ Hiệp Truyền, Giang Hồ Kỳ Hiệp Truyền. Những tác phẩm văn học này đều lấy ý tưởng từ hai hệ thần thoại trước đó là thượng cổ và đạo giáo, và hiện nay vẫn còn đang tiếp tục có nhiều biến đổi và chỉnh sửa. Do vậy, chưa có một kết cấu hoàn chỉnh và căn cứ để tin tưởng. Nên nếu bạn có xem truyện hay phim ảnh thì cũng đừng coi là thật, thích thì xem thôi chứ cũng không có đúng hoặc sai. Các video sau mình sẽ nói kỹ hơn về các nhân vật nổi tiếng trong thần thoại Trung Quốc được nhiều người biết đến. Hãy bấm theo dõi kênh của mình để xem nhé.